Bạn con nước này múa đẹp quá đấy. Nhà bạn con nước màu xanh này có nhiều màu sắc ghê nhỉ. Đẹp thế này là anh Bi chị Nhí thích lắm đấy. Con nước này mà học cờ vua là giỏi lắm đấy, vì nó chăm học mà. Nó chăm múa thì nó sẽ chăm học mà.